Xin chào anh, em là một cô gái dễ thương, năng động và có chút dịu dàng mộng mơ. Em thích mùa thu vì nó mang một vẻ đẹp thuần khiết và chứa đựng những điều lãng mạn. Còn em thích anh vì ánh mắt trìu mến và nụ cười tỏa nắng. Trong tình yêu, khi đã yêu thương ai đó, em sẽ yêu hết lòng và yêu như thể hôm nay là ngày cuối cùng. Em hy vọng cùng anh đón mùa thu ở Hà Nội. Không phải Hà Nội cũng được, không phải mùa thu cũng được, nhưng không phải anh thì không được. Hôm nay em đến đây tìm chàng bạch mã hoàng tử của mình để cùng nhau viết nên một tình yêu đẹp như chuyện cổ tích. Anh chờ em nhé, em đến chinh phục anh.